Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 26 tháng 11 của FPNC với những thông tin nổi bật sau đây. Chuyên gia cảnh báo vũ khí xung điện từ Trung Quốc có thể làm suy tàn 90% dân số Mỹ. Tại Biển Đông, Trung Quốc và Philippines tranh cãi nảy lửa về binh sĩ đồn trú trái phép trên bãi cỏ mây. Ở eo biển Đài Loan, liệu quan hệ Mỹ-Trung sẽ bế tắc khi đại diện hòn đảo tham gia vào hội nghị dân chủ? Litva cảnh báo châu Âu gánh đòn đau kinh tế từ Trung Quốc khi ủng hộ Đài Loan. Mặt khác, lục địa già đã phản công trước Bắc Kinh. Theo đó, EU gia hạn lệnh trừng phạt quan chức Trung Quốc vi phạm nhân quyền. Một số tin tức đáng chú ý khác. CEO ngân hàng JP Morgan vội chữa cháy sau phát ngôn đắc tội với Trung Quốc. Tướng Mỹ cảnh báo Iran cận kề khả năng chế tạo được vũ khí hạt nhân. Tổng thống Biden đã cắt polyp tiền ung thư. Thái Lan dần hồi phục du lịch sau gần một tháng tái mở cửa. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Theo Fox News, chuyên gia cảnh báo Mỹ dễ tổn thương trước đòn tấn công xung điện từ EMP của thế lực thù địch, chẳng hạn như Trung Quốc. Mỹ không còn nhiều thời gian để phòng thủ trước đòn tấn công hiểm hóc này. Vũ khí xung điện từ có thể giúp đối thủ giành chiến thắng trong giao tranh chỉ bằng một đòn duy nhất, trích lời ông Peter Vincent Bright, giám đốc lực lượng đặc nhiệm về an ninh quốc gia và nội địa Mỹ, phát biểu trong diễn đàn trực tuyến của Liên đoàn Hòa bình Toàn cầu vào hôm thứ Ba ngày 23 tháng 11. Ông nói thêm, kẻ thù chắc chắn không chỉ sử dụng mỗi vũ khí xung điện từ, thay vào đó sẽ kết hợp giữa tấn công mạng, phá hoại vật lý với EMP phi hạt nhân. Lưới điện và các cơ sở hạ tầng khác của Mỹ, chẳng hạn hệ thống giao thông và thông tin, dịch vụ nước, đều bị hủy hoại trong đòn tấn công xung điện từ. Các chuyên gia gồm ông Bright cảnh báo Mỹ nên bắt tay ngay vào phòng thủ trước loại vũ khí của tương lai đầy nguy hiểm và bất ngờ này. Theo Fox News, Trung Quốc đã sở hữu những siêu vũ khí EMP và mùa hè năm nay, Bắc Kinh còn thử nghiệm phương tiện lướt siêu vượt âm mới. Chuyên gia cảnh báo, tên lửa này có thể triển khai EMP nhắm vào Mỹ, gây ra mất điện kéo dài, làm sụp đổ cơ sở hạ tầng chủ chốt và cắt đứt việc liên lạc của quân đội. Ban đầu đòn tấn công không gây đổ máu, nhưng chuyên gia cảnh báo tình trạng mất điện hoàn toàn trong một năm có thể khiến suy tàn đến 90% dân số Mỹ. Nó không gây sát thương, ít nhất là lúc ban đầu, trích lời Blaine Donoff, giáo sư trường đại học thành phố Missouri, Kansas và là giám đốc công nghệ tại công ty lá chắn EMP. Điều đáng lo ngại nữa là những quốc gia không sở hữu công nghệ quân sự đột phá cũng có thể tấn công xung điện từ, nghĩa là các nước ít tiến bộ hơn về công nghệ như Triều Tiên cũng có thể thổi tung nước Mỹ. Giáo sư Donoff cho rằng EMP không đòi hỏi quá chính xác, Triều Tiên không cần dùng tên lửa đạn đạo tốt nhất để triển khai vũ khí này. Trong khi đó, Bắc Kinh đã và đang đầu tư mạnh chương trình EMP với chiến lược tập trung đàn áp, làm suy yếu, ngắt quãng hoặc đánh lừa thiết bị điện tử của kẻ địch, trích một báo cáo gần đây của Lầu Năm Góc viết về năng lực của quân đội Trung Quốc POA. Bộ Quốc phòng Mỹ còn nói POA có thể sẽ dùng chiến tranh điện tử ở giai đoạn đầu của xung đột để cảnh cáo và răn đe. Theo chuyên gia Bright, nếu Trung Quốc hoặc Nga tấn công thành công vũ khí xung điện từ, Mỹ rất khó để ứng phó. Mỹ sở hữu các công nghệ và năng lực để bảo vệ cơ sở hạ tầng của quốc gia. Thế nhưng, việc triển khai phòng thủ trên toàn quốc giữa các cơ quan tiểu bang và các doanh nghiệp chịu trách nhiệm về lưới điện là nhiệm vụ cực kỳ khó khăn. Chúng ta biết làm sao để bảo vệ nước Mỹ khỏi vũ khí xung điện từ, nhưng bài toán không phải là vấn đề kỹ thuật mà là vấn đề chính trị, ông Bright nói. Cựu Tổng thống Donald Trump năm 2019 đã bắt đầu chú ý đến chống lại vũ khí xung điện từ. Ông ký một sắc lệnh hành pháp chỉ đạo sự hợp tác của các cơ quan chính phủ để bảo vệ trước đòn tấn công EMP. Fox News dẫn lời các chuyên gia cho rằng ông Biden nên nối bước người tiền nhiệm và chú ý nhiều hơn đến loại vũ khí nguy hiểm, tiềm ẩn nguy cơ gieo rắc thảm họa cho toàn nước Mỹ. Chuyển sang diễn biến căng thẳng giữa Trung Quốc và Philippines xung quanh bãi cỏ mây thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam nhưng bị Manila chiếm đóng trái phép. Cụ thể, năm 1999, Philippines đã ủi tàu chiến cũ nát BRP Syria Med lên bãi cỏ mây, biến nó thành một tiền đồn để duy trì hiện diện trái phép ở khu vực. Quân đội Philippines từ đó đã triển khai một đơn vị thủy quân lục chiến đồn trú trên tàu chiến này và phải phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn tiếp tế từ đất liền. Trung Quốc gần đây bị tố cáo dùng tàu hải cảnh ngăn chặn, xịt vòi rồng ngăn cản tàu tiếp nhiên liệu của Philippines tiến về bãi cỏ mây. Sau đó, Bắc Kinh còn yêu cầu Manila ngừng hiện diện quân sự trên thực thể này. Hôm thứ Tư ngày 24 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết, Bắc Kinh yêu cầu phía Philippines tuân thủ cam kết và dẹp bỏ tàu chiến cũ nát trái phép. Đáp lại, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana cùng ngày thứ Tư bác bỏ yêu cầu của Trung Quốc, tuyên bố không di rời tàu chiến cũ nát BRP Syria Med. Con tàu đổ bộ dài 100 mét này được chế tạo cho Hải quân Mỹ trong Thế chiến thứ hai. Bộ trưởng Lorenzana cáo buộc Trung Quốc xâm phạm quyền lợi của Philippines khi ngăn cản tàu tiếp tế. Tổng thống Rodrigo Duterte trước đó còn nói ông chán ghét hành động của Bắc Kinh.
Về vấn đề tranh cãi nói trên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng ngày 18 tháng 11 tái khẳng định lập trường rõ ràng và nhất quán của Việt Nam về chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa cũng như vấn đề Biển Đông. Bà Hằng tuyên bố, Việt Nam đề nghị các bên tuân thủ luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 trong mọi hoạt động trên Biển Đông, không có hành động làm phức tạp tình hình, góp phần duy trì hòa bình, an ninh, ổn định và trật tự pháp lý trên biển tại khu vực. Theo tờ Wall Street Journal bình luận hôm 24 tháng 11, việc Mỹ mời Đài Loan tham dự hội nghị thượng đỉnh các nền dân chủ sẽ là phép kiểm tra mối quan hệ Mỹ-Trung ngay sau cuộc họp trực tuyến giữa hai nhà lãnh đạo Joe Biden và Tập Cận Bình. Gần đây, Mỹ-Trung tìm cách xuống thang căng thẳng bằng cách dịu giọng về những mâu thuẫn và tập trung vào các lợi ích chung, chẳng hạn như chống biến đổi khí hậu. Tuy nhiên, hành động của ông Biden mời Đài Loan tham gia diễn đàn cùng hàng loạt quốc gia trên toàn cầu vào tháng 12 chắc chắn sẽ khiến Bắc Kinh cảm thấy chua chát và khiến quan hệ song phương tiếp tục căng thẳng cao trào. Đáng chú ý, ông Biden còn ủng hộ việc tẩy chay ngoại giao Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh năm 2022 để phản đối Trung Quốc vi phạm nhân quyền. Tuy nhiên, một chuyên gia cho rằng sự hợp tác Mỹ-Trung vào tháng 12 cũng không gây xáo trộn lớn. Cụ thể, Giám đốc chương trình châu Á tại Quỹ Marshall Đức, bà Bonnie Glasser nói với Wall Street Journal rằng việc mời Đài Loan tham dự sẽ không vượt qua lằn ranh đỏ của Bắc Kinh, bởi vì hòn đảo tham gia với một cách khiêm tốn và không liên quan đến lãnh đạo cấp cao. Trung Quốc sẽ phản ứng theo kiểu này hay kiểu khác, nhưng không dẫn đến khủng hoảng mối quan hệ Mỹ-Trung. Bởi lẽ, Đài Loan sẽ không được đề cập như một quốc gia và lãnh đạo Thái Anh Văn cũng không có mặt, bà Glasser nói. Tuy nhiên, việc ông Biden gửi lời mời Đài Loan chỉ là sự kiện mới nhất trong hàng loạt động thái của Mỹ để ủng hộ Đài Loan tham gia chặt chẽ hơn vào cộng đồng quốc tế. Bằng cách đến dự hội nghị dân chủ sắp tới, Đài Loan sẽ có cơ hội để chứng minh nền dân chủ vững chắc và chủ trương tôn trọng nhân quyền, theo quan chức của Mỹ và hòn đảo tự trị chia sẻ. Mới đây, tờ Taiwan News đưa tin, Đài Loan đã thông qua ngân sách quân sự bổ sung trị giá 240 tỷ Đài tệ, tức là hơn 8,6 tỷ đô la, để tăng cường hiện đại hóa lực lượng hải quân và không quân của hòn đảo, chuẩn bị cho một cuộc xung đột vũ trang tiềm tàng ở eo biển. Được biết, khoản chi sẽ trải dài trong 5 năm, chính quyền hòn đảo sẽ mua sắm 8 hệ thống vũ khí, gồm tên lửa chống hạm, tên lửa phòng không, tên lửa chính xác tầm xa, tàu chiến, máy bay không người lái, sản xuất tên lửa hành trình không đối đất Vạn Kiếm và tên lửa Hùng Phong nội địa. Hôm 24 tháng 11, trao đổi với Thời báo Hoàn Cầu, chuyên gia quân sự Trung Quốc Ngụy Đông Húc cho biết, từ quan điểm kỹ thuật và chiến thuật, những vũ khí này thực sự gây ra những mối đe dọa bất đối xứng nhất định đối với các vùng ven biển của đại lục và Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA. Tuy nhiên, chúng chưa đủ sức thu hẹp khoảng cách sức mạnh quân sự khổng lồ giữa Bắc Kinh và Đài Bắc. Ông Ngụy phân tích, các lực lượng vũ trang của Đài Loan đang trang bị vũ khí để hóa thành con nhím, với các khí tài sẽ là gai nhọn. Hòn đảo sẽ áp dụng các chiến lược chiến tranh phi đối xứng, chẳng hạn như đặt tên lửa chống hạm siêu thanh tầm xa và tên lửa hành trình tấn công đất liền tại các khu vực ven biển, dùng tàu hộ tống nhỏ lớp đa dạng và các tàu tuần tra khác để chống lại tàu chiến lớn của đại lục trong chiến tranh du kích trên biển. Tuy nhiên, vị chuyên gia đánh giá Đài Loan hiện tại chẳng khác gì chim sa lưới, bất kỳ sự quẫy đạp nào cũng chỉ rơi vào bế tắc, tuyệt vọng. Ông cho rằng ngành công nghiệp vũ khí của Đài Loan không đủ vững chắc để phát triển và sản xuất hàng loạt vũ khí tiên tiến, đáp ứng nhu cầu của các lực lượng vũ trang chỉ trong 5 năm. Việc chống lại sự thống nhất bằng vũ lực nhất định sẽ đưa Đài Loan đi vào ngõ cụt, ông Ngụy nêu quan điểm. Trong khi đó, Đài Loan vẫn kiên quyết nâng cao sức mạnh phòng thủ và kêu gọi sự ủng hộ lớn hơn từ Mỹ, Nhật Bản, Úc và nhiều quốc gia thân thiện khác. Litva chấp nhận đương đầu với nỗi đau kinh tế trong ngắn hạn do Trung Quốc gây ra để thắt chặt quan hệ với Đài Loan. Đó là tuyên bố của Ngoại trưởng Litva Gabrielius Landsbergis vào hôm thứ Tư ngày 24 tháng 11. Ông cũng cảnh báo châu Âu cần chuẩn bị cho hàng loạt sự bắt nạt kinh tế từ Bắc Kinh khi muốn tăng cường hiện diện ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Trung Quốc đã giáng cấp quan hệ ngoại giao với Litva vào hôm Chủ nhật vừa qua, khi quốc gia vùng Baltic cho phép Đài Loan mở văn phòng đại diện, trên thực tế có chức năng như đại sứ quán, trong khi Litva thiết lập quan hệ chính thức với Trung Quốc, chứ không phải Đài Loan. Trong cuộc phỏng vấn với Reuters, Ngoại trưởng Landsbergis cho biết Litva đã sẵn sàng chống đỡ đòn trừng phạt kinh tế của Trung Quốc. Ông nói, về ngắn hạn sẽ rất đau thương với bất kỳ quốc gia nào mất hợp đồng của Trung Quốc, nhưng đó chỉ trong thời gian ngắn hạn, vì thị trường sẽ thích nghi, các doanh nghiệp sẽ phải thích nghi. Ngoại trưởng chỉ ra, Trung Quốc không chỉ cắt đứt liên hệ với các doanh nghiệp Litva mà còn tiếp cận nước thứ ba và gây áp lực cho họ không hợp tác với Litva. Tuy nhiên, Litva cũng đang nỗ lực để chuỗi cung ứng bất phụ thuộc vào Trung Quốc. Ông nói, Litva sẽ trở thành hình mẫu để các nước châu Âu cùng noi theo trong nỗ lực chống lại sức ép của Bắc Kinh.
áp lực là không thể tránh khỏi, nhưng dù sao, châu Âu cũng nên tham gia nhiều hơn ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để củng cố an ninh kinh tế. Chúng ta phải hiểu rằng, bất kỳ nước nào hiện giờ cũng liên quan đến khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, theo ông Lambertskis bình luận. Trong chuyến thăm Washington, ông Lambertskis đã gặp Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman. Bà khẳng định cam kết vững như sắt thép của Mỹ dành cho đồng minh NATO. Bà Sherman đặc biệt hoan nghênh Litva mở rộng quan hệ với các nền dân chủ ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Được biết, Washington đã luôn tìm kiếm không gian cho Đài Loan tham gia vào hệ thống quốc tế, bất chấp những căng thẳng cao trào với Bắc Kinh. Ông Kirk Campbell, điều phối viên Nhà Trắng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, hồi tuần trước nói rằng nỗ lực của Mỹ để bắt tay với các đối tác và đồng minh ở khu vực đang khiến Trung Quốc cảm thấy tức lồng ngực. Bắc Kinh mô tả động thái này thể hiện tư duy thời chiến tranh lạnh. Hôm 24 tháng 11, hai nhà ngoại giao thuộc Liên minh châu Âu EU cho biết, các đại sứ của khối đã thống nhất gia hạn biện pháp trừng phạt đối với 4 quan chức và một thực thể của Trung Quốc, như một phần trong việc mở rộng danh sách đen trừng phạt những cá nhân, tổ chức vi phạm nhân quyền. Được biết, khối Liên Âu đã bổ sung 4 quan chức Trung Quốc vào danh sách trừng phạt hồi tháng 3, trong số đó có Giám đốc Sở Công an Tân Cường, Chen Mingguo, với cáo buộc giam giữ hàng loạt người Duy Ngô Nhĩ. EU cho rằng ông Chen phải chịu trách nhiệm về những vi phạm nhân quyền nghiêm trọng này. Trong khi đó, thực thể lọt vào tầm ngắm của khối Liên Âu là Binh đoàn Xây dựng và Sản xuất Tân Cường. Liên minh châu Âu cho rằng đơn vị này đã thực hiện những vụ bắt giữ tùy tiện trên quy mô lớn và đối xử tồi tệ với người Duy Ngô Nhĩ. Phía Trung Quốc đã phủ nhận mọi hành vi sai trái và ban hành nhiều biện pháp trừng phạt lên châu Âu để đáp trả. Theo các nguồn tin, quyết định gia hạn lệnh trừng phạt lên các cá nhân và tập thể trên sẽ được 23 thành viên Liên minh châu Âu thông qua vào tháng 12 tới. Các biện pháp trừng phạt sẽ bao gồm đóng băng tài sản và cấm đi lại đến lãnh thổ các nước thuộc khối Liên Âu. Giới quan sát nhận định động thái mới này đang là mối đe dọa lớn cho thỏa thuận đầu tư được ký kết vào cuối tháng 12 năm 2020 giữa Trung Quốc và EU. Tuần trước, đặc phái viên của Trung Quốc tại khối Liên Âu Trương Minh cho biết điều kiện để phê chuẩn thỏa thuận là EU phải dỡ bỏ các lệnh trừng phạt lên những vấn đề mà Bắc Kinh xem là can thiệp nội bộ. Sau 7 năm và 35 vòng đàm phán, hiệp định đầu tư đang gặp nguy hiểm vì những trở ngại do phía châu Âu gây ra, ông Trương nhấn mạnh. Chính phủ Mỹ đã thêm tên hàng chục công ty Trung Quốc vào danh sách đen thương mại vào hôm thứ Tư ngày 24 tháng 11, với nguyên nhân là lo ngại chính sách ngoại giao và an ninh quốc gia. Mỹ khẳng định trong nhiều trường hợp, các công ty Trung Quốc giúp quân đội phát triển máy tính lượng tử. Cụ thể, Washington bổ sung 12 công ty Trung Quốc vào danh sách đen xuất khẩu nhằm ngăn doanh nghiệp Mỹ hợp tác về quốc phòng công nghệ cao với Trung Quốc. Động thái mới nhất của Mỹ đối với doanh nghiệp Trung Quốc diễn ra trong bối cảnh hai nước bất đồng sâu sắc về hiện trạng của Đài Loan và các vấn đề thương mại. Danh sách bổ sung của Bộ Thương mại Mỹ gồm các công ty máy tính lượng tử, bán dẫn và doanh nghiệp Trung Quốc tham gia hoạt động hạt nhân không an toàn của Pakistan. Một số công ty trong đó được cho là đã hỗ trợ các ứng dụng chống tàu ngầm và tàng hình, cũng như khả năng phá mã hóa hoặc phát triển mã hóa không thể phá vỡ của quân đội Trung Quốc. Các doanh nghiệp Mỹ sẽ không được bán nguyên vật liệu và thiết bị cho những công ty trong danh sách đen. Tổng cộng 27 pháp nhân đã được Bộ Thương mại Mỹ thêm vào danh sách đen, đó là từ các nước Trung Quốc, Nhật Bản, Pakistan và Singapore. Các nhà cung cấp cho các công ty trong danh sách pháp nhân sẽ cần phải xin giấy phép trước khi có thể bán cho họ. Điều này có khả năng bị từ chối. Danh sách đen của Bộ Thương mại đã được sử dụng mạnh mẽ hơn từ thời chính quyền Tổng thống Donald Trump. Gã khổng lồ viễn thông Trung Quốc Huawei đã được điểm danh từ năm 2019. Theo đó, các quan hệ của tập đoàn này với nhiều nhà cung cấp quan trọng khiến Huawei gặp khó khăn chất chồng trong sản xuất thiết bị di động. Hôm thứ Ba, khi phát biểu trong chương trình của trường cao đẳng Boston, CEO JP Morgan, ông Jamie Dimon cho biết, tôi đã nói đùa Đảng Cộng sản Trung Quốc sắp kỷ niệm 100 năm thành lập, và JP Morgan cũng vậy. Tôi cái là chúng ta sẽ tồn tại lâu hơn. Tôi chẳng thể nói vậy ở Trung Quốc, họ sẽ nghe thấy mất. Qua hôm sau, CEO của ngân hàng phố Wall đã phải bày tỏ hối tiếc về phát ngôn của mình nhằm cứu vãn viễn cảnh kinh doanh ở thị trường tỷ dân. Bình luận của ông Diamond có thể gây trở ngại cho tham vọng phát triển của JP Morgan ở Trung Quốc, nơi ngân hàng này có lợi ích gần 20 tỷ đô la Mỹ và đang muốn mở rộng hoạt động hơn nữa. Năm nay, JP Morgan đã nhận được sự phê chuẩn của cơ quan chức năng Trung Quốc cho phép toàn quyền sở hữu công ty chứng khoán tại nước này. Các chuyên gia về Trung Quốc tại Mỹ cho rằng ông Diamond nhanh chóng gửi lời xin lỗi để đảm bảo không có thiệt hại về lâu dài. Ông Diamond cho hay, tôi hối tiếc và đáng lẽ không nên nói như vậy. Tôi chỉ muốn nhấn mạnh về sức mạnh và sự trường tồn của công ty chúng tôi.
Theo nguồn tin thân cận với Reuters, ông Diamond đã xem phản ứng của người nghe và ngay lập tức biết mình lỡ lời, vội tìm cách chữa cháy. Trong một văn bản sau đó, ông cho hay, thật không đúng khi nói đùa về bất kỳ nhóm người nào, dù đó là về đất nước, nhà lãnh đạo, xã hội hay văn hóa của họ. Liên quan đến phát ngôn của CEO JP Morgan, ông Hồ Tích Tiến, tổng chủ biên tờ Thời báo Hoàn Cầu thuộc Đảng Cộng sản Trung Quốc CBC cho rằng, thực ra ông không cần phải hối tiếc, CBC thành công trong địa hạt của mình hơn hẳn JP Morgan ở địa hạt của họ. Là một đảng viên CBC, tôi không ngại chuyện công ty của ông hòa vào làn sóng bao trùm của CBC. Nghĩ dài hạn hơn, tôi cá là CBC sẽ trường tồn hơn Hoa Kỳ. Theo Reuters, Bắc Kinh cho rằng sự tham gia của ngân hàng nước ngoài là thành tố quan trọng cho sự phát triển ngành tài chính nội địa của Trung Quốc. Tuy nhiên, công ty phương Tây làm kinh doanh ở đất nước tỷ dân cần phải rất thận trọng, bao gồm trong lời nói của mình. Giáo sư Esquire Brasset từ Đại học Cornell cho rằng, lời xin lỗi của ông Diamond phần nào cho thấy công ty nước ngoài phải chứng minh sự tôn trọng với chính phủ Trung Quốc nếu muốn tồn tại ở thị trường nước này. Trong khi đó, Leland Miller, CEO công ty dữ liệu China PageBook, nhận định, tôi không nghĩ sự việc của JP Morgan sẽ để lại bất kỳ hậu quả lâu dài nào. Chuyển sang diễn biến đáng chú ý về chương trình hạt nhân Iran. Hôm 24 tháng 11, tướng Frank McKenzie, chỉ huy Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ cảnh báo Iran đang tiến rất gần đến ngưỡng sản xuất đủ uranium làm giàu để tạo ra vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, ông lưu ý rằng Tehran dường như vẫn chưa đi đến quyết định có chế tạo một đầu đạn hạt nhân hay không. Cụ thể, chia sẻ với tạp chí Time, ông McKenzie đánh giá chính quyền Iran dường như thích ý tưởng thực hiện một cú đột phá, ám chỉ thời điểm Tehran làm giàu đủ uranium để chế tạo vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, ông McKenzie lưu ý rằng Mỹ vẫn chưa thấy bằng chứng nào về việc Tehran đã hoàn thiện thiết kế cho một đầu đạn có thể lắp vào một trong số 3.000 tên lửa đạn đạo. Ông McKenzie chia sẻ, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đang ưu tiên các hoạt động ngoại giao để đạt được thỏa thuận hạt nhân năm 2015 nhằm nới lỏng các biện pháp trừng phạt đối với Iran để đổi lấy việc hạn chế chương trình hạt nhân của nước này. Các nhà ngoại giao đang tích cực giải quyết vấn đề này, tuy nhiên Bộ Tư lệnh Trung tâm luôn có nhiều kế hoạch khác nhau để tiến hành. Tướng McKenzie nói, ám chỉ Mỹ không loại trừ trường hợp áp chế bằng vũ lực nếu Iran không bày tỏ thiện chí trên bàn đàm phán. Chia sẻ của ông McKenzie có cùng thông điệp với Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin. Hôm 20 tháng 11, tướng Austin khẳng định Hoa Kỳ vẫn cam kết ngăn chặn Iran đạt được vũ khí hạt nhân và tiến hành điều này thông qua con đường ngoại giao. Tuy nhiên, nếu Tehran không sẵn sàng tham gia một cách nghiêm túc, thì chúng tôi sẽ xem xét tất cả biện pháp cần thiết để đảm bảo an ninh quốc gia. Hôm 24 tháng 11, Tổng giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Mariano Grossi cho biết việc giám sát chương trình hạt nhân của Iran đang gặp nhiều trở ngại nên dữ liệu có thể không được cập nhật đầy đủ. IAEA cho biết các quan chức Iran hầu như không có thiện chí hỗ trợ hoạt động thanh tra giám sát. Trong những tháng qua, tổ chức này cũng đã vấp phải sự cản trở của chính quyền Tehran. Hôm 24 tháng 11, trong chuyến thăm Indonesia, Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian cho biết khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương sẽ là ưu tiên của nước này khi đảm nhận vị trí Chủ tịch Liên minh châu Âu EU vào năm tới. Cụ thể, ông Le Drian bày tỏ hy vọng Paris sẽ trở thành cầu nối thúc đẩy hợp tác chiến lược giữa châu Âu và các nước trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương trong nhiệm kỳ Chủ tịch EU. Pháp cam kết củng cố sự hiện diện của Liên minh châu Âu trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương bằng cách xây dựng các dự án hợp tác rất cụ thể với các đối tác của chúng tôi trong khu vực, trong đó có cả Indonesia. Nền tảng của sự gắn kết này là tầm nhìn về một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, dựa trên pháp quyền, tôn trọng chủ quyền của mỗi quốc gia, cũng như chủ nghĩa đa phương và bác bỏ mọi hình thức bá quyền. Trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Indonesia, Retno Marsudi, Ngoại trưởng Pháp đã cam kết cung cấp gói đầu tư trị giá 500 triệu euro vào các dự án chuyển đổi năng lượng ở Indonesia. Tuy nhiên, chi tiết kế hoạch không được tiết lộ. Ngoại trưởng Indonesia Marsudi đã tái khẳng định tầm quan trọng của các dự án chuyển đổi năng lượng và đánh giá cao cam kết hợp tác của Pháp. Căng thẳng Nga và phương Tây vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Hôm 23 tháng 11, Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Nga Nikolai Patrushev đã khẳng định chủ nghĩa can thiệp vào nước ngoài của Mỹ và châu Âu chính là nguyên nhân gốc rễ phá hủy nhiều quốc gia trên thế giới. Cụ thể, ông Patrushev cáo buộc các cường quốc như Mỹ và Liên minh châu Âu EU đã tàn phá quê hương của những người khốn khổ đang tìm đường vượt biên vào châu Âu thông qua Belarus trong những ngày gần đây. Libya, Afghanistan, Syria và Iraq là những quốc gia điển hình đã bị hủy hoại do sự can thiệp của nước ngoài, theo quan chức Nga nêu quan điểm. Vị thư ký nói rằng tình trạng di cư không kiểm soát sẽ tiếp diễn trừ khi các nguyên nhân gốc rễ được loại bỏ. Điều này có nghĩa là phương Tây nên từ bỏ chính sách can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia khác và không áp đặt niềm tin của mình bằng vũ lực, ông Patrushev nhấn mạnh.
Nhận xét của quan chức hàng đầu ngành an ninh Nga được đưa ra trong bối cảnh châu Âu đang vật lộn với hàng nghìn người di cư từ các quốc gia Trung Đông bị tàn phá bởi chiến tranh như Iraq, Syria, cố gắng tìm đường vượt biên vào EU thông qua Belarus. Ông Patrushev đề cập Ukraine cũng là một cái tên trong danh sách dài nạn nhân của phương Tây. Theo quan chức Nga, sau khi tạo dựng sự bảo hộ ở Ukraine, phương Tây đã phá hủy nền kinh tế của đất nước này, khiến nhiều người rơi vào cảnh nghèo đói. Bất cứ lúc nào, Ukraine cũng có thể xảy ra xung đột. Hàng triệu công dân của nước này sẽ phải chạy trốn để tìm nơi ẩn náu, ông Patrushev nhấn mạnh. Tuần trước, Bộ trưởng Nội vụ Ukraine Denis Monastersky nói rằng nước này cần hàng triệu đô la để củng cố biên giới với các nước láng giềng Nga và Belarus để ngăn ngừa dòng người di cư. Tâm điểm cũng đổ dồn về Kiev trong bối cảnh Moscow đang tăng cường các hoạt động ở gần biên giới giữa hai nước. Một số tờ báo phương Tây cáo buộc rằng Nga đang lên kế hoạch xâm lược Ukraine. Bác sĩ Nhà Trắng Kevin O'Connor vừa công bố kết quả cuộc nội soi đại tràng cho Tổng thống Joe Biden vào hôm 19 tháng 11. Bác sĩ xác nhận ông Biden đã được cắt polyp lành tính. Được biết, polyp là dạng tổn thương do niêm mạc hoặc tổ chức dưới niêm mạc tăng sinh tạo thành. Nó không phải là khối u dù có hình dáng tương tự. Tỷ lệ cao các khối polyp là lành tính, tuy nhiên vẫn có một số sẽ hóa thành ung thư nếu không được điều trị kịp thời. Theo ông O'Connor, polyp trong đại tràng của Tổng thống Biden phát triển chậm như một dạng tổn thương tiền ung thư và đã được cắt bỏ hôm 19 tháng 11. Dù không phải trải qua thủ thuật nào, nhưng trong 7 đến 10 năm tới, ông Biden cũng phải kiểm tra định kỳ và nội soi đại tràng thường niên. Hiện, vị Tổng thống Mỹ 79 tuổi vẫn khỏe mạnh và hoạt bát, đủ sức thực hiện thành công các nhiệm vụ trên cương vị Tổng thống, theo lời bác sĩ Nhà Trắng cho biết. Hôm 25 tháng 11, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có chuyến thăm đầu tiên đến Croatia kể từ khi nước này giành độc lập. Ông đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Zoran Milanovic tại Zagreb trước khi ký thỏa thuận bán 12 máy bay chiến đấu Rafale đã qua sử dụng do hãng Dassault của Pháp sản xuất cho quốc gia vùng Balkan. Được biết, thương vụ này có trị giá 1 tỷ euro, khoảng 1,1 tỷ đô la, là thỏa thuận quốc phòng quan trọng nhất mà Croatia ký kết kể từ khi nước này giành độc lập vào năm 1995. Ông Macron nói, trong lĩnh vực quốc phòng, việc chuyển giao chiến đấu cơ Rafale cũng như chương trình đào tạo và liên kết giữa các chính phủ sẽ góp phần thắt chặt mối quan hệ song phương giữa Pháp và Croatia. Đây cũng là yếu tố nâng cao năng lực quốc phòng cho châu Âu, cũng như thúc đẩy phát triển quan hệ đối tác xuyên Đại Tây Dương. Trong suốt nhiệm kỳ tổng thống của mình, ông Macron luôn nuôi tham vọng đẩy mạnh khả năng phòng vệ của Liên minh châu Âu EU, giảm bớt sự phụ thuộc vào quân sự Mỹ. Tại Nga, ít nhất 6 người thiệt mạng và hàng chục người khác mắc kẹt sau khi ngọn lửa bùng phát trong mỏ than ở vùng Siberia vào ngày thứ Năm, ngày 25 tháng 11. Theo nguồn tin của Dịch vụ Khẩn cấp Liên bang Nga và chính quyền địa phương, đã có 236 người được giải cứu, đưa lên từ mặt đất. Việc cứu hộ vẫn đang tiến hành, ước tính 285 người làm việc dưới mỏ. Ủy ban điều tra Liên bang Nga cho biết, theo thông tin ban đầu, nhiều công nhân đã hít phải khí độc, con số nạn nhân đang tiếp tục được làm rõ. Bangkok chỉ còn là cái bóng của chính mình kể từ khi Covid-19 bùng phát hồi năm ngoái. Sự rộn ràng của một trung tâm du lịch châu Á đã nhường chỗ cho không khí tĩnh lặng và ảm đạm. Nhưng gần đây, sau khoảng 1 tháng Thái Lan tái mở cửa du lịch, khu phố ăn chơi Khao San đã dần như thấy dấu hiệu phục hồi. Trước đại dịch, phố Khao San dày đặc du khách hội hè cuối tuần, ngồi quán vỉa hè, uống cốc bia mát lạnh, những cửa tiệm xăm hình, gánh hàng rong, nhà nghỉ nhộn nhịp và tấp nập. Cuộc sống về đêm cực kỳ sôi động với cả du khách tự túc lẫn người du lịch theo tour. Tuy vậy, cảnh tượng ở Khao San đã thay đổi hoàn toàn khi Thái Lan đóng cửa. Các cửa tiệm chìm vào hoang lạnh, nhiều nơi phải trả mặt bằng. Sự ảnh hưởng của đại dịch không thể rõ ràng hơn ở Bangkok, nơi được ghi nhận là thành phố được du khách đến thăm nhiều nhất trong 4 năm liên tiếp. Thái Lan từ ngày 1 tháng 11 đã bắt đầu cho phép du khách tiêm phòng đầy đủ từ 60 quốc gia trở lại vui chơi mà không cách ly. Tuy nhiên, các quy định hạn chế vẫn duy trì, bao gồm các nhà hàng ở Bangkok chỉ được bán thức uống có cồn trước 9 giờ. Dù vậy, những đám đông nhỏ đã xuất hiện trên đường phố Bangkok, tận dụng thời điểm có nhiều khuyến mãi nhằm kích cầu du lịch. Du khách tên Marcus từ Đức cho biết, thật là một thời điểm tốt khi quay lại Thái Lan thêm lần nữa. Kinh tế Thái Lan phụ thuộc lớn vào du lịch. Năm 2019, nước này đón khoảng 40 triệu lượt khách, thu về 1,91 ngàn tỷ baht, tương đương 57 tỷ đô la Mỹ. Còn trong 10 tháng đầu năm nay, Thái Lan chỉ đón có hơn 106.000 du khách nước ngoài, giảm mạnh so với mức 6,7 triệu cho cả năm ngoái. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.